finger, daddy finger, where are you? Oh, yes! That was... Here I am, how do you do? Wow, Mommy finger, where are you? Here I am, how do you do? Brother finger, where are you? Here I am, how do you do? Sister finger, where are you? Here I am, how do you do? Baby finger, where are you? Here I am, how do you do? I haven't raced before. Yes, Papa. These binoculars are super powerful. You've never gotten sand inside a cat. Yes, Papa. No, Papa. No, Papa. A is for apple, apple, apple. A, apple. B is for Why would I baby, teach you how to baby, baby. B, baby. C is for candy, candy, candy. C, candy. D is for diamond, diamond. Bob, black sheep, have you any wool? Yes, sir, 3 bags full. One for the master, one for the dame, one for the little one. Yeah, read! Stop it! Come on, Skip. Let's go get ready. These binoculars are super 3, 4, powerful. 5. Once I caught a fish What? alive. 6, What? 7, Where's Mr. 8, Plum? 9, 10. Then I let it go again. What? I did let it go, 'cause it bit my finger so. What? Which finger did it? I haven't raced This before. little finger on my right. You've never gotten sand inside a cat. These binoculars are super powerful. Oh, yes! That was... Oh, wait. Hôm nay ba chị em đi đâu vậy? Đi mua sắm à? Thế hôm nay anh sẽ cho 300.000, 500.000 nhá. Để cho mọi người mua đồ về nấu ăn này, xong rồi mua đồ về làm tất cả món mình thích nhá. Rồi ok là các bạn đi tìm các gian hàng, thích gì nhặt nào. Rồi đấy, tìm đâu gì á? Tìm đồ gì đầu tiên nào? Cái này cái gì đấy hả? Cái này là cái gì hả bạn ơi? Có thích ăn trứng không? À, thích cái này hả? Cái này là mát à? Ô, mình đi tìm đồ đi, ô, hai bạn đâu mất rồi?
nhưng mà cái này không được ăn được luôn đâu nha. Cái này nhớ là phải về để anh chị hoặc là bố mẹ làm nhá các bạn dán này. Thế cái món này là món gì đây? Bạn Thu mê món này vô cùng à? Thu nó phải ăn làm sao của chị sẽ lấy ta. Đây là gì? Đây là cửa hàng tạp hóa gạo à? Gạo. Wow, rất là nhiều loại gạo luôn. Có Bibi. A is for apple. Apple. Cái này là cái gì đấy? Đây, cái gì? Cứ ăn thử về đây. Đây là mì cay đấy. Có muốn thử không? Có muốn thử không nào? Thử một miếng à? Candy. Candy. C. Candy. D is for diamond. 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 D. Diamond. Anh thấy nước nó khá là cay đấy hả? Nào, có muốn thử nào? Bạn này ăn thử trước thì xem có cay không? Wow, sợ chưa gì đánh gì thì đó. Rồi. Cứ gì siêu thị cứ có đồ ăn gì cứ được thử không kìa. Mì Hàn Quốc đấy, ngon mà. Bạn bị trúng đầu à? Thôi Thu ơi, cay lắm đấy, bạn ăn là ếu à. Thôi mình đi chuyển món khác đi. Thôi cảm ơn chị nhá. Ôi ôi, chị làm cho 3 cốc kìa, thôi mỗi bạn hết đi. Thực hiện một ra một thử thách cơ mà đó chính là đi một loại ít tiền nhất trên lấy hàng hãy tìm xem. Bây giờ em đang đi xem ai tìm được nhanh nhất nha. Nào 3, 2, 1 bắt đầu nào. Ai tìm rẻ nhất nào, rẻ nhất. 2.000. Ôi trời ơi, mì rẻ nhất à? Hoàn à? Đâu. Bạn Hoàn à, vừa xong bạn Hoàn chọn món mì gì vậy? Đấy là mì gì nào? Bà chị có giá bao nhiêu? Giá 5.000. 5.800. Vừa xong chọn mì gì vậy? Đây, em chọn mì cô mì đã. Cô mì à? Có giá bao nhiêu? 2.900. Thế là bạn Hoàn thua à? Rồi bây giờ để tí anh ra một thử thách mới, xong rồi anh nào thắng cuộc thì anh sẽ thưởng cho phần thưởng nhá. Đi tiếp nào, mình đi tìm mua đồ tiếp nào. Baba black sheep, have you any wool? Yes sir, 3 bags full. One for the master, one for the dame, one for the little boy who lives down the lane. Baba white sheep, have you any wool? Yes sir. Các bạn đã tìm đến quầy hàng sữa à? Bây giờ anh sẽ ra một trò chơi nhá. Bạn nào tìm được sữa đắt nhất trong vòng 5 giây sẽ được phần thưởng nhá. Nào. Nhưng mà tính một hộp hay là một bịch anh? Mình tính một hộp nhá. 5, 4, 3, 2, 1 nào. Ai là loại sữa đắt nhất nào? Loại nào đắt nhất nào? Nào. Một hộp cơ mà. Hết giờ rồi. Hoàn toàn được loại sữa gì vậy? Loại sữa đậu nành. Đậu nành à? Thế bỏ luôn vào nào. White sheep, have you any wool? Yes sir, Ông bạn three. đây. And a jumper, one and a frog. Thế là các bạn đang nhớ đến ông bà, bố mẹ mua thuốc dinh dưỡng về cho ông đúng không? Thế thì mua đấy là mua cho ông, thế còn mua cho ai nữa? Rồi. Thế có mua bột giặt về cho bố mẹ không nhỉ?
Có mua bột giặt về cho bố mẹ nào không? À thế bây giờ các bạn kiểm tra thử xem là nó đồ mình được nhiều không nhỉ? Đủ 500.000 chứ nhỉ? Wow, em không biết nữa nhưng mà em đoán là chưa đâu. À chưa đâu à? Thế thì tiếp tục nào. Thời gian sắp hết rồi đấy các bạn ơi. Không đủ nhanh lên là thời gian sắp hết đấy. Thôi sắp hết giờ rồi đấy các bạn, mình biết bây giờ rồi không, chuẩn bị thanh toán chưa? Không là hết thua ra, các bạn thua ra. Rồi nhà đồ lên thanh toán thế nào? Rồi cái này mà các bạn không đủ 500.000 là các bạn bị thua ấy nhá. Nhưng mà thua mình giữ lại đúng không anh? Trời ơi, tan đồ ăn, đồ ăn. Ui, trời. Wow, nghe chừng mới tiếc nuối là chưa đủ 500.000 à? Cái... Thừa thì là bạn sẽ được cầm tiền thừa, mà thiếu rồi bạn sẽ phải bù nhá. Ôi rồi ôi, anh thấy giá đây nó lên được 490 rồi. Thấy chưa? 253.000 rồi nhỉ? Hồi hộp quá nhỉ, không biết là tổng kết nó hết là bao nhiêu tiền nhỉ? Mình không có. Rồi em biết mà. Đó, thế là bạn Hà đã bị thua, 3 bạn thua anh thì bây giờ các bạn phải mời anh đi ăn gà KFC nhá. Có đồng ý không? Rồi ôi, thế là vượt quá chỉ tiêu của anh là 54.000 nhá. Rồi sao khẽ nệ vậy? À giống kiểu tốc độ không đường tăng đi lấy kinh vậy.